trong màn đêm chỉ mình em. Bất rối không tìm được lối và màu mực đang bị lem. Em như con chim trong lòng không thể hót sợ người xem. Trẻ đi đến mẫu giáo cô đơn không người kèm. Em sợ sẽ phát lỗ hỏng bằng xuất hiện trên đường đi. Những điều mà em không biết khi cần biết trên bài thi. Chung đã điểm thời khắc tới các con ngựa đã bắt đầu phi. Chân của em luôn cầm cặp với nỗi sợ không được gì. Chúng ta đều có nỗi sợ để niềm tin đi xa. Chìm dần vào trong bóng tối và quên mất đường ra. Lang thang ở trong vô vọng không biết đâu đâu là nhà. Sợ rằng khi thời gian hết ta lại lạc mất chính ta. Chúng ta không nhìn nỗi sợ biết bao lâu nay. Chúng ta đã phớt lờ nó biết bao nhiêu ngày. Bây giờ hãy thử điều này, quay lại. Ta không sợ nữa. Đừng có tin vào những nỗi sợ. Vì đó chỉ là lời gian dối. Cuộc sống này không hoàn hảo, nên ai cũng sẽ mắc lỗi. Em biết mình sẽ làm gì khi ánh sáng tắt rồi. Nếu như chuyện gì sẽ đến, em cứ buồn. Nếu như mất mát quá lớn, em muốn khóc để nó tuôn. Nỗi đau nào cũng kết thúc sớm hay muộn. Nếu em muốn không thể chết vì nỗi sợ, đừng sợ nó, em cứ buông. Em sống cuộc đời mình thích, anh sẽ dạy em cách kiêu hãnh. Em không sợ những điều hiểm thích vì cuộc sống này em đấu tranh. Em hãy làm những điều em muốn, đừng có sợ, nó sẽ thành. Thành công không có cái sợ, ở đó chỉ có kẻ mạnh. Hy vọng sẽ chỉ em lối, dẫn em cửa để cho em đi. Nguyện lực sẽ tiếp em sức, là hơi thở đến chân em phi. Niềm tin đến cho em thấy, nỗi sợ nó không tồn tại. Căng đảm là câu trả lời, là đáp án là em sẽ ghi. Đừng có tin vào những nỗi sợ, vì đó chỉ là điều gian dối. Cuộc sống hay không hoàn hảo, nên ai cũng sẽ mắc lỗi. Em biết mình sẽ làm gì khi ánh sáng tắt rồi. Hãy là người bật đèn lên, khi xung quanh quá tối. Nỗi sợ còn theo em nữa thôi. Vậy mình chia tay với nỗi sợ. Mình sẽ không tin nữa nỗi sợ. Nỗi sợ còn theo em nữa không. Vậy mình chia tay với nỗi sợ. Mình sẽ không tin nữa nỗi sợ. Nỗi sợ là mơ.